Chào mừng các bạn đã đến với TVT Movies. Hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu 10 sự thật đáng kinh ngạc về Lý Tiểu Long và 9 kỷ lục thế giới cho đến nay không ai có thể phá vỡ của Lý Tiểu Long. Lý Tiểu Long tên thật là Lý Trấn Phiên, sinh năm 1940 tại San Francisco, California, Mỹ. Quê gốc của ông ở thị trấn Quân An, huyện Thuận Đức, tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc. Ông là người đầu tiên trên thế giới thay đổi võ đạo, là nhà kỹ thuật, triết học trong giới võ thuật. Ông là người đề xướng ra giải đấu vô địch võ thuật ở Mỹ UFC, và là cha đẻ của võ thuật tổng hợp MMA, là bậc thầy võ thuật, là người sáng lập ra phim Kung Fu và là người sáng lập ra Triệt Quyền Đạo. Ông là một diễn viên người Hoa trong các phim Kung Fu hàng đầu của Hollywood. Với những đóng góp về văn hóa, nghệ thuật, Lý Tiểu Long được tạp chí Time xếp vào danh sách 100 nhân vật có tầm ảnh hưởng nhất của thế kỷ 20. Tài hoa, nổi tiếng và bạc mệnh đó là những từ ngữ mà công chúng có thể hình dung, khái quát về cuộc đời của huyền thoại quá cố. Chính vì vậy, những góc khuất trong số phận ngắn ngủi của Lý Tiểu Long luôn khiến công chúng tò mò. Các bạn đang xem video trên kênh TVT Movies, hãy nhấn đăng ký để xem được những video mới nhất nhé. 10 sự thật đáng kinh ngạc về Lý Tiểu Long. 1. Biệt danh thời đi học của Lý Tiểu Long là khỉ đột. Theo tiểu sử chuyên sâu của Matteo Palli, biệt danh của Lý Tiểu Long ở trường là Gorilla khỉ đột. Sở dĩ anh có biệt danh có phần xấu hổ này bởi vì Hawkins Chung, bạn học của anh tại trường Francis Xavier cho biết, trông cậu ta vạm vỡ và luôn đi lại với hai cánh tay ở hai bên. Hầu hết các học sinh đều sợ Lý Tiểu Long, nhưng vì Chung là một trong những người bạn thân nhất của anh, Chung đã gọi Lý Tiểu Long bằng cái tên mà chỉ có mình anh gọi, Chicken Legs, chân gà, vì thân hình vạm vỡ nhưng đôi chân có phần gầy gò của Lee. Hawkins nói rằng Lee thường nổi giận với anh khi bị gọi bằng cái tên này và sẽ rượt theo anh chạy khắp sân trường. 2. Từng gia nhập nhóm du côn đường phố. Mặc dù xuất thân từ một gia đình trung lưu nhưng thời niên thiếu, Lý Tiểu Long là một chàng trai hành động thiếu kiểm soát, thường gây rắc rối và thích đánh nhau trên đường phố. Khi còn là một đứa trẻ ở Hồng Kông, tôi là một đứa trẻ hư và thường lao vào những trận đánh nhau, Lý Tiểu Long từng chia sẻ với tạp chí Black Belt. Chúng tôi thường giấu dây xích, bút và những con dao ở bên trong. Rồi một ngày, tôi bắt đầu tự hỏi chuyện gì sẽ xảy ra nếu tôi không có băng đảng của mình ở sau khi tôi lao vào một trận đánh nhau. Vì thường xuyên gây lộn nên năm lớp 4, Lý Tiểu Long đã bị đuổi học. Ông phải chuyển trường và bắt đầu nghĩ đến việc học võ để tự vệ. Tôi chỉ bắt đầu học Kung Fu khi tôi cảm thấy mình không được an toàn, ông tiết lộ. 3. Bạn gái đầu tiên là người Mỹ gốc Nhật. Một trong những người bạn gái thổi đầu của Lý Tiểu Long là một sinh viên người Mỹ gốc Nhật tên Ami Sanbo. Lúc đầu, cô từ chối những lời tỏ tình lãng mạn của anh, nhưng Lý Tiểu Long vẫn kiên trì theo đuổi đến cùng. Mối quan hệ của cả hai bắt đầu có biến chuyển khi Ami Sanbo bị chấn thương vùng chân ở lớp học ballet, cô phải đi lại bằng nạng. Khi Lý Tiểu Long nhìn thấy Sanbo đang vật lộn để leo lên cầu thang, ông đã bế cô lên trên. Cả hai sau đó đã có một mối quan hệ gắn bó suốt 2 năm. 4. Từng là quán quân nhảy cha-cha. Năm 1914 tuổi Lý Tiểu Long bắt đầu theo học vũ đạo. Với vũ điệu cha-cha-cha, ông giành giải quán quân trong cuộc thi nhảy cha toàn lục địa vào năm 1958 18 tuổi. Điều này được lý giải là do sự tương đồng giữa võ thuật phương Đông và những bước nhảy. Cũng trong những năm này, Lý Tiểu Long có một vai diễn trong The Orphan. Đây cũng là vai diễn trẻ em cuối cùng của ông và là phim duy nhất không có cảnh đánh đấm. 5. Camera không bắt được chuyển động vì tốc độ ra đòn quá nhanh. Sự nghiệp diễn xuất của Lý Tiểu Long có khởi đầu không tốt đẹp khi tham gia bộ phim đầu tay The Green Hornet. Nguyên nhân không phải do Lý Tiểu Long diễn xuất tệ, mà vì ông di chuyển quá nhanh so với máy quay đến nỗi không ai có thể nhìn thấy những chuyển động của ông trong những phân cảnh được ghi lại. Lý Tiểu Long đã phải nhận về những tràng cười từ các diễn viên và đoàn làm phim. Ông lao vào phòng thay đồ với một tâm trạng tồi tệ. Sau này, ông dần thay đổi cách biểu diễn của mình. Trời ơi, anh ấy đã làm nó chậm lại, ngôi sao Van Williams của The Green Hornet thốt lên khi nhìn thấy sự thay đổi của Lý Tiểu Long. Trong phim, Lý Tiểu Long đóng vai trợ lý Kato của nhân vật chính Hornet. 6. Người phụ nữ ở cùng Lý Tiểu Long đêm ông qua đời. Bruce Lee, N.E. là một bộ phim truyện năm 1976 có ý định kể câu chuyện về Betty Tinh Pei, người phụ nữ Lý Tiểu Long ở cùng trong đêm anh qua đời. Kỳ lạ thay, Tinh đóng vai chính trong phim với cảnh lên giường với Daniel Lee Sau-in, người thủ vai Lý Tiểu Long. Betty Tinh Pei đã suýt có cơ hội mang cuộc đời đầy bi kịch của cô lên màn ảnh rộng qua bộ phim truyền hình thực tế Bruce Lee N.E., nhưng đạo diễn lại có một ý tưởng khác. Đạo diễn Loma đã biến những gì diễn ra trong phòng ngủ của họ năm ấy thành trí tưởng tượng của Tinh trong phim, một nhà phê bình viết vào thời điểm đó. 7. Em trai Lý Tiểu Long là ca sĩ nổi tiếng.
em trai của Lý Tiểu Long. Robert Lee Jun-fai là một nhạc sĩ nhạc pop nổi tiếng ở Hồng Kông. Ông là ca sĩ chính của Thunderbird, một nhóm nhạc thành công vào giữa những năm 1960 và thể hiện các ca khúc bằng tiếng Anh. Ông đã phát hành một sản phẩm để tưởng nhớ anh trai mình với tên gọi The Ballad of Bruce Lee vào năm 1974. Nam ca sĩ kiêm diễn viên Lý Trấn Huy. Robert Lee là con út trong số 5 anh chị em của Lý Tiểu Long. 8. Bộ phim đầu tiên đạt kỷ lục phòng vé. Khi bộ phim võ thuật đầu tiên của Lý Tiểu Long The Big Boss được phát hành tại Hồng Kông vào năm 1971 và đã đánh bại kỷ lục phòng vé được nắm giữ bởi bộ phim nhạc kịch The Sound of Music với sự tham gia của Julian Bell, được phát hành năm 1965. The Big Boss là một cơn sốt phòng vé bất ngờ. 9. Từng xích mích với đạo diễn. Đạo diễn phim kỳ cựu Lowe, người chỉ đạo Lý Tiểu Long trong The Big Boss, đã phạm một sai lầm khi trả lời với một tờ báo rằng ông đã dạy Bruce cách chiến đấu trước ống kính. Tệ hơn nữa, ông ta còn tự xưng bản thân là The Dragon's Mentor, người cố vấn của con rồng châu Á. Khi Lý Tiểu Long biết tin này, ông đã vô cùng giận dữ chạy tới nơi vị đạo diễn này đang quay phim và đe dọa sẽ đánh ông ta. Nam diễn viên chỉ bình tĩnh lại khi vợ của Lo, Gladys can thiệp. 10. Ông còn là một nhà thơ và nhà triết học. Không những nổi danh với vai trò diễn viên, thầy dạy võ thuật, Lý Tiểu Long còn là một nhà thơ và một triết gia. Ông đã từng nghiên cứu về thơ và triết học ở trường và thậm chí còn có nhiều tác phẩm được xuất bản. Trong khi đang theo học tại trường đại học Washington, ông đã tập trung nghiên cứu về triết học phương Đông và phương Tây, ngoài ra còn hợp nhất các yếu tố của đạo Diết Du, đạo Hồi, đạo Lão và triết lý KGIS Nam Erti. Đồng thời, ngôi sao họ Lý rất coi trọng việc đọc. Lý Tiểu Long đã có một thư viện khổng lồ chứa hơn 2.500 cuốn sách ở nhà mình. Phần lớn chúng nói về võ thuật và triết học. Trước khi mất không lâu, ông đã viết một bài luận cá nhân là In My Own Process, trong đó ông đã nói về vai trò của mình trong thế giới này. Các bạn đang xem video trên kênh TVT Movies, hãy nhấn đăng ký để không bỏ lỡ những video mới nhất nhé. 9 kỷ lục thế giới cho đến nay không ai có thể phá vỡ của Lý Tiểu Long. 1. Đá vỡ bao cát 45 kg chỉ với một cú đá nghiêng. 2. Dùng song tiết côn đánh ra một lực khoảng 1.600 pounds. 3. Trong một giây có thể đánh ra 9 đòn tay, theo ghi chép lại thốn quyền mạnh nhất của ông có thể đẩy một người nặng 150 kg ra xa đến 5 mét. Bốn. Lý Tiểu Long có thể dùng ngón tay mở nắp chai Coca-Cola một cách rất dễ dàng. 5. Một chưởng của Lý Tiểu Long có sức mạnh khoảng 350 pounds. Theo ghi chép chưởng Vương A Lý cũng đánh được như vậy, nhưng Lý Tiểu Long nặng 130 pounds mà A Lý nặng 260 pounds, không phải ở cùng cấp thể trọng. 6. Lý Tiểu Long trong một giây có thể dùng chân đá được 6 cước, với chiêu bài dùng động tác đá nghiêng, ông có thể đá bay một người có cơ thể cường tráng nặng 200 pounds đi xa 20 mét. 7. Căn cứ tư liệu ghi lại, Lý Tiểu Long có thể dùng hai tay chống đẩy liên tục được khoảng 1.500 lần, một tay có thể lên xuống liên tục được 400 lần, chỉ dùng hai ngón tay người bình thường không làm nổi lên xuống được khoảng 200 lần, thậm chí chỉ một ngón tay cái có thể lên xuống được 100 lần. 8. Đá một bao tải nặng khoảng 135 kg lên trần nhà có độ cao ước chừng 5 mét. 9. Lý Tiểu Long có thể cầm thanh tạ nặng 34 kg và duỗi thẳng tay bất động trong 20 giây, sau đó thu tay lại và lập tức cầm thanh tạ 56 kg duỗi thẳng tay được trong mấy giây. Cảm ơn các bạn đã xem video trên kênh TVT Movies, nhấn đăng ký kênh để ủng hộ và xem được những video mới nhất nhé.